Di tích Bạch Đằng Giang. Dương chiều lạnh lẽo, non sông này xưa nay đã hai lần mờ mắt. Cuộc thiên thua giữa hồ và biển, thoáng qua một lúc chiều và
sáng trôi. Chợt đánh được chiến lũy Bắc Nam chống đối, ánh nhật nguyệt trừ phải màu. Bầu trời đất trừ đắp đồi, kìa đất liệt thế cường liễu cung trước rồi. Những tường gieo xoay một lần, quẹt sạch nam ba bốn cõi. Thế nhưng trời cũng treo người, cũng đổ hết lối. Khác nào như khi xưa trận xích bích quân Tào Tháo tan tác cho bay. Trận Hợp Phì Hồ Kiên hoàn toàn chết chủ. Đến nay nước sông tuy chảy hoài, mà nhục quân thù không sửa nổi. Thái Thảo Tông Lan nghìn xưa cá ngồi. Tuy nhiên từ có vũ trụ đã có sang sang, quả là trời đất cho nơi hiểm trở, cũng nhờ nhân tài giữ cuộc liệt. Hội nào bằng hội mạnh tâm, như vương sư họ làm. Trận nào bằng trận lưu quỷ, như quốc sĩ họ Hàn. Kìa trận bằng tàn mà đại thắng, tội đại vương coi biết sẵn nhà. Tiếng thử còn mãi, bia miệt không mòn, đến bên sông chưa mẫu mặt. Nhớ người xưa trừ lệ. Rồi vừa đi vừa cá dần, sông Nam một dải dài thế. Luồng to sóng lớn dồn về bể đâm, những người vẫn bị thương. Nên u chỉ có cái hồn liếm danh, mẹ cũng nổi tiếng mà á rằng anh tự. Không nên sửa sạch khi lần thả binh, tặng thắng nước của anh mình. Thôi đấu đất hiểm của mình. Thank you.